Việt Nguyễn mến chào cô chú, anh chị em và các bạn. Mình mới phát hiện ra cái cách làm dưa mắm từ dưa leo này nè, giòn ngon lắm, giòn rụm luôn đó. Mình có thể ăn liền nè, hoặc là mình để hôm sau, khi nó thấm gia vị rồi ăn rất là ngon. Cái cách làm dưa mắm từ dưa leo hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ nó dễ ợt à, ai cũng có thể thực hiện được. Những cái trái dưa mà nó già, nó xấu vậy nè, khi mình ăn sống nó cũng không ngon nữa, làm dưa ăn rất là ngon. Bây giờ mình sẽ cắt cái phần cuống bỏ đi, ở bên dưới cũng vậy, cắt miếng vô, chẻ nó ra làm hai. Tiếp đến là chẻ nó ra làm tư như vậy. Mình lấy cái hạt ra rất là dễ dàng. Thông thường mình cắt nó ra làm đôi, rồi lấy cái muỗng cạo cái phần hột đi. Làm vậy mất thời gian lắm. Anh chị em mình cắt ra làm tư nè, cái mình cắt bỏ cái phần ruột ở bên trong vậy. Rất là nhanh chóng luôn. Mà cái miếng dưa nhìn nó sạch sẽ cũng đẹp nữa. Ở đây có cái trái dưa leo già vậy nè. Mình làm dưa mắm ăn rất là ngon. Nó ngon hơn là cái dưa non luôn. Cái trái dưa leo mình cắt ra làm tư rồi. Bây giờ mình sẽ cắt ra từng miếng. Cái độ dày của cái miếng dưa leo á, nó khoảng 1 phân hoặc là 1/2. Nếu anh chị mình thích nó to hơn thì mình cắt phân rưỡi. Tiếp đến là anh chị mình sẽ cho vô đây khoảng 1/3 chén muối. Cái số muối hột này nó khoảng 50g. Bây giờ mình cầm cái thau lên rồi xóc nó lên cho cái lượng muối nó đều hết vô trong cái dưa leo. Mình xóc nó lên vậy cho nó nhanh khỏi mất công trộn. Hôm bữa Việt Nguyễn đi về quê, thấy má làm cái món dưa mắm từ dưa leo này nè, ăn quá trời ngon luôn. Sẵn đây cái Việt Nguyễn lấy cái công thức của má chia sẻ đến cô chú anh chị mình cùng xem. Dưa leo mình trộn với muối rồi, bây giờ mình sẽ ngâm khoảng 30 phút. Nếu anh chị mình có thời gian thì mình sẽ ngâm khoảng 1 tiếng, còn không thì 30 phút thôi cũng được. Tiếp đến bây giờ mình sẽ đi nấu nước mắm. Ở đây Việt Nguyễn sử dụng là 1 chén đường. 1 chén đường vung như vậy nó khoảng chừng 200g. Tiếp theo là 2/3 chén nước mắm. Nước tương thì mình sử dụng một ít thôi, khoảng chừng 50ml. Nước mắm thì Việt Nguyễn sử dụng là 35 độ đạm. Khi cái độ đạm nó cao thì nó sẽ mặn nhiều hơn. Bây giờ mình sẽ cho đường vô. Chén đường 200g. Tiếp đến nước mắm mình cũng cho vô luôn. Tiếp đến nước tương cho vô hết luôn. Tiếp theo là mình sử dụng thêm một ít giấm. Giấm ở đây Việt Nguyễn sử dụng là giấm chuối nha. Giấm chuối ở nhà làm. Mình cho vô khoảng chừng 3 muỗng canh thôi. Để cho cái món dưa mắm nó được đậm đà thì bây giờ mình sẽ cho tiếp vô đây thêm 1 muỗng cà phê muối. Bây giờ mình sẽ mở lửa lên và khuấy cho cái đường này nó tan ra. Đến khi cái nước mắm nó sôi lên là được. Cái món dưa mắm này làm rất là nhanh gọn mà nó dễ ợt à, ai cũng thực hiện được hết. Cái nồi nước mắm lúc này nó sôi rồi. Anh chị mình thấy mấy cái bọt ở bên trên nè, mình hớt mình bỏ đi. Hớt bớt bỏ ra. Hớt cái bọt này khi sau cái món dưa mắm mình bảo quản được lâu. Anh chị mình có thể để cả năm mà cái món dưa mắm nó vẫn giòn ngon. Quay lại với cái thau dưa leo, lúc này mình ngâm được 30 phút rồi. Những cái miếng dưa leo lúc này nó mềm rồi. Anh chị mình có thể thấy cái phần nước ở bên trong thau nè, nó quá chừng nhiều luôn. Mình ngâm muối với dưa leo cái dưa leo ra nước rất là nhanh. Bây giờ mình sẽ lấy lên một nắm rồi mình vắt nó ra, vắt cho nó hết nước ở bên trong. Cầm ở trên tay mà vắt như vậy nè, nó dễ bị mỏi tay lắm.
Để cho nó đỡ mỏi tay thì anh chị mình sử dụng một cái miếng vải. Mình lấy một ít mình cho vô cái miếng vải này nè, mình túm nó lại, rồi mình vắt mạnh tay, nó ra hết nước rất là nhanh. Mình cho dưa leo vô cái miếng vải rồi mình vắt như vậy nè, nó nhẹ nhàng hơn, mà nó ra cũng nhiều nước hơn nữa. Chứ cầm như lúc đầu mình vắt, lát nữa đuối luôn. Việt Nguyễn thấy mình cho vô cái miếng vải này mình vắt á, nó rất là nhanh. Vắt tí xíu à là cái miếng dưa leo nó khô queo. Do là lúc đầu mình ngâm cái dưa leo với muối nên nó sẽ rất là mặn. Bây giờ mình sẽ cho qua nước vậy nè, mình rửa nhiều lần nước. Rửa nhiều lần nước rồi mình cũng vắt y như là lần đầu vậy đó. Việt Nguyễn cho vô nước xả 2-3 lần vậy đó thì cái miếng dưa leo nó mới hết mặn. Để chắc ăn nhất á, là coi nó còn mặn hay không. Mình lấy một miếng lên mình ăn thử. Khi mình ăn cái miếng dưa leo mình thấy nó hết mặn rồi á, thì được nha. Còn nó còn mặn á, thì anh cho mình phải rửa tiếp. Bây giờ mình sẽ lấy cái tô thủy tinh mình cho cái dưa leo vô. Cái tô hoặc là cái hũ cũng được. Có gì thì mình cho vô đó. Nhưng mà tránh là mình không sử dụng đồ nhựa thôi. Tiếp đến là cho vô đây thêm 30g tỏi băm cho nó thơm. Hoặc là mình có thể cho thêm ớt nè. Nhưng ở nhà Việt Nguyễn có thằng bé nó thích ăn cái món dưa mắm này lắm. Mà cho ớt vô nó không ăn được. Nên không có cho vô. Trước khi mà mình cho cái nước mắm vô á, anh chị em phải chờ cho cái nước mắm nó thật là nguội. Rồi lúc đó mình mới cho vô cái phần dưa leo này. Cho nước mắm vô rồi, anh chị em mình trộn đều lên. Mình trộn lên khoảng chừng 30 phút sau là mình có thể dùng được rồi. Lúc đầu mình vắt cái dưa leo nó hết nước rồi đó. Ngay cái thời điểm này anh chị em mình cho nước mắm vô, cái nước mắm nó sẽ rút lại vô trong cái phần dưa leo. Nhưng mà để cho cái món dưa mắm mình nó ngon hơn á, thì cách tốt nhất anh chị em mình sẽ để qua 1 ngày. Việt Nguyễn ăn thử trước một miếng, cô chú anh chị mình có nghe tiếng giòn không? Giòn rụm luôn. Giờ mình đậy nắp lại, mình sẽ để qua 1 ngày. Cái tô dưa mắm mình ngâm được 1 ngày rồi. Lúc này nó đã thấm gia vị rất là ngon. Mở nắp ra mà nó thơm quá chừng luôn. Cách bảo quản thì anh chị mình có thể cho vào hũ, rồi mình để trong ngăn mát tủ lạnh mình dùng dần. Mình để cả năm luôn á, nó vẫn giòn ngon. Giòn ghê chưa? Quá chừng là giòn luôn. Cái công thức làm dưa mắm này Việt Nguyễn thấy rất là vừa ăn. Nếu anh chị mình thích đậm đà hoặc là lạc hơn á, thì mình có thể điều chỉnh cái gia vị này theo khẩu vị gia đình mình nha. Thích nhất là cái độ giòn của nó, mình ăn cái miếng nào nó cũng giòn hết. Giòn ghê chưa? Ngon quá chừng luôn. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách làm dưa mắm tại nhà đến đây cũng tạm kết thúc. Đến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.